Chào mừng các bạn quay trở lại với khoa học và khám phá. Vừa qua, tàu vũ trụ Voyager đã ghi nhận chùm tia electron lạ phát ra từ khu vực xung quanh mặt trời. Theo Independent, đây là lần đầu tiên hiện tượng vật lý độc đáo này được phát hiện bởi một tàu vũ trụ, tạo ra đột phá mới trong hiểu biết của chúng ta về môi trường giữa các vì sao. Hai tàu vũ trụ Voyager được phóng bởi NASA hơn 40 năm trước với mục đích bay đến những vùng xa xôi của hệ mặt trời. Giờ đây, chúng đã tiến xa hơn, vươn tới không gian giữa các vì sao, cung cấp cho con người cái nhìn đầu tiên về khoảng trống bí ẩn này. Sử dụng dữ liệu lấy từ Voyager 1 và 2, các nhà khoa học phát hiện vụ nổ electron chưa từng được ghi nhận trước đây. Hiện tượng này xảy ra dọc theo đường sức từ trong môi trường giữa các vì sao. Electron được gia tốc bởi sóng xung kích, di chuyển với tốc độ gần bằng tốc độ ánh sáng. Bản thân sóng xung kích sinh ra từ các vụ phun trào khí nóng và năng lượng trên vành nhật hoa, với tốc độ khoảng 1,6 triệu km/h. Vị trí vụ nổ electron cách chúng ta đến hơn 23 tỷ km, tàu Voyager phải mất 1 năm mới có thể ghi nhận. Theo giáo sư vật lý thiên văn Don Gurnett của Đại học Iowa, tác giả nghiên cứu cho biết, chúng tôi xác định được vụ nổ thông qua tia vũ trụ. Chúng là các electron bị phản xạ và tăng tốc khi sóng xung kích tiếp xúc với đường sức từ giữa các vì sao. Đây là một cơ chế mới. Các nhà nghiên cứu tin rằng, phát hiện mới có thể tăng hiểu biết của con người về bức xạ vũ trụ và sóng xung kích, giúp bảo vệ phi hành gia khỏi bị nhiễm phóng xạ khi thực hiện những sứ mệnh không gian xa xôi hơn, chẳng hạn như mặt trăng hoặc sao Hỏa. Các nhà khoa học cũng rất ngạc nhiên khi Voyager ghi nhận được hiện tượng này và gửi tín hiệu về trái đất. Cả hai tàu thăm dò đều sử dụng phần cứng lạc hậu. Xung nhịp CPU chỉ ở mức 250 kHz so với vài GHz ở thời điểm hiện tại. Quá trình liên lạc phải mất khoảng 1,5 ngày. Điều này minh chứng cho khả năng tồn tại tuyệt vời của công nghệ. Dự kiến các thiết bị khoa học cuối cùng trên mỗi tàu Voyager sẽ ngừng hoạt động vào năm 2025. Hành trình của tàu vũ trụ Voyager 1 và Voyager 2 đã mang lại những giá trị lớn cho ngành thiên văn học. Vào năm 1977, với mục tiêu nghiên cứu những hành tinh nằm ở vòng ngoài của hệ mặt trời, NASA đã phóng đi hai tàu vũ trụ nằm trong chương trình Voyager. Mục tiêu của hai tàu là sẽ tiếp cận Mộc tinh, Thổ tinh, Thiên Vương tinh và Hải Vương tinh, chụp ảnh, đo đạc và sau đó chấm dứt nhiệm vụ của mình trong không gian. Tàu Voyager 1 được chế tạo đầu tiên nhưng được phóng đi sau. Nó nặng 722 kg, chứa 11 thiết bị khoa học bao gồm 2 camera, một phân cực kế quang học, 2 quang phổ kế, 3 máy dò hạt, 2 hệ thống đo sóng radio, plasma và một từ kế. Các thiết bị này sẽ nghiên cứu các đặc điểm của những vật thể mà Voyager 1 bay qua như khí quyển, từ quyển, trọng trường, thành phần hóa học, cấu tạo bề mặt vân vân. Tàu sử dụng năng lượng hạt nhân thông qua máy phát điện đồng vị phóng xạ. Voyager 1 được phóng đi ngày 5 tháng 9 năm 1977 với tốc độ 15,7 km/giây trên mặt phẳng hoàng đạo. Trước đó 16 ngày, tàu Voyager 2 đã được phóng đi với tốc độ 17,23 km/giây nhưng ở quỹ đạo thấp hơn mặt phẳng hoàng đạo. Điều này giúp nó có quỹ đạo đặc biệt để tiếp cận Thiên Vương tinh và Hải Vương tinh, điều mà Voyager 1 không thể làm được. Voyager 2 trở thành con tàu vũ trụ đầu tiên và duy nhất của loài người tiếp cận được hai hành tinh ở xa nhất của hệ mặt trời. Sẽ không thể có được con tàu vũ trụ nào khác làm được điều này với công nghệ hiện tại, bởi sự kiện sắp xếp thẳng hàng của các hành tinh chỉ diễn ra 176 năm một lần. Và Voyager 2 đã sử dụng cơ hội đó để tiếp cận cùng lúc hai hành tinh trên. Hành trình của tàu Voyager 2 diễn ra như sau. Năm 1979, nó đi ngang Mộc tinh và tiếp cận hành tinh này ở khoảng cách 570.000 km và quan sát được cả vệ tinh Io. Nó chụp được rất nhiều hình ảnh về Mộc tinh, trong đó có cơn bão chấm đỏ lớn, đồng thời cũng quan sát được các hoạt động núi lửa trên Io. Năm 1981, nó tiếp cận Thổ tinh và chụp hình ảnh về hành tinh này cũng như các vệ tinh của nó. Năm 1986, Voyager 2 tiếp tục tiếp cận Thiên Vương tinh và phát hiện được 10 vệ tinh của hành tinh này mà trước đây chưa từng được biết đến. Năm 1989, nó tiếp cận Hải Vương tinh cùng với vệ tinh Triton.
Tại đây, Voyager 2 đã phát hiện ra rằng con người đã tính toán sai khối lượng của Hải Vương tinh, dẫn đến việc nhiều nhà khoa học đặt ra giả thiết về một hành tinh X nào đó đã ảnh hưởng đến quỹ đạo của Hải Vương tinh. Thực tế, chẳng có hành tinh nào đủ sức ảnh hưởng đến Hải Vương tinh cả. Tuy nhiên, giả thiết hành tinh X đã giúp Clyde Tombaugh tình cờ tìm ra Diêm Vương tinh vào năm 1930. Còn với Voyager 1, nó có quỹ đạo cực đoan hơn so với Voyager 2, do không sử dụng hỗ trợ hấp dẫn từ các hành tinh mà nó bay qua. Phương pháp hỗ trợ hấp dẫn là kỹ thuật các tàu vũ trụ sử dụng chuyển động tương đối và lợi dụng trọng lực của các hành tinh hay đối tượng thiên văn khác ngoài vũ trụ để đổi phương hướng và tăng vận tốc, và còn để giảm chi phí cùng với việc tiết kiệm nhiên liệu đẩy. Kết hợp việc lợi dụng sự chuyển động tròn của các thiên thể để thay đổi vận tốc nhanh hay chậm. Voyager 1 cũng tiếp cận Mộc tinh vào năm 1979, nhưng ở khoảng cách 349.000 km tính từ tâm hành tinh. Điều này giúp nó chụp được những hình ảnh sắc nét hơn nhiều, đồng thời quan sát rõ nhiều vệ tinh của hành tinh này như Io, Ganymede, Callisto, Europa. Năm 1980, Voyager 1 tiếp cận Thổ tinh. Tại đây nó đã chấm dứt nhiệm vụ chính của mình. Bởi vì một năm trước, tàu vũ trụ Pioneer 11 đã khám phá ra một bầu khí quyển dày trên Titan, vệ tinh của Thổ tinh, nên Voyager 1 đã được điều chỉnh hướng bay để tiếp cận đến Titan. Sau rất nhiều hình ảnh và nghiên cứu nó thu được, hiệu ứng trọng lực thừa từ Titan đã khiến nó chệch hướng và bắn ra khỏi hệ mặt trời, chấm dứt nhiệm vụ chính. Bởi vì sử dụng máy phát điện đồng vị phóng xạ, nên đến một lúc nào đó cả hai tàu Voyager sẽ ngừng hoạt động do sự phân rã phóng xạ. Hiện tại, chúng vẫn đang hoạt động và nhận các lệnh điều khiển từ trái đất thông qua sóng vô tuyến. Vì khoảng cách quá xa, cả hai tàu phải mất gần 40 giờ để nhận và phản hồi các lệnh. Cả hai tàu cũng dần tắt các thiết bị khoa học để tiết kiệm năng lượng. Dự kiến, chúng sẽ ngừng hoạt động hoàn toàn vào năm 2025. Khi thoát khỏi hệ mặt trời, Voyager 1 có vận tốc 17,1 km/giây, biến nó thành tàu vũ trụ nhanh nhất của con người hiện vẫn hoạt động. Voyager 2 có vận tốc 15,3 km/giây, nên nó sẽ không bao giờ vượt qua được Voyager 1, dù nó có tốc độ phóng cao hơn. Cả Voyager 1 và Voyager 2 đều ở phía ngoài nhật quyển, khoảng trống chứa từ trường và các hạt do mặt trời tạo ra. Nếu không gặp phải va chạm gì, trong 40.000 năm nữa, Voyager 1 sẽ đến được chòm sao Camelopardalis. Và hành trình khám phá của hai con tàu lại tiếp mở ra một khởi đầu mới, vì hiện tại tàu Voyager 1 sẽ hướng ra ngoài thiên hà, đi qua các ngôi sao, thậm chí còn tồn tại lâu hơn cả mặt trời. Theo dự đoán, vào khoảng 296.000 năm nữa, tàu Voyager 2 của chúng ta sẽ trở thành tàu vũ trụ cổ đại. Nó đã vượt qua 4,3 năm ánh sáng, tương đương 40.000 tỷ km để đến với ngôi sao khổng lồ Sirius, là ngôi sao sáng nhất trên bầu trời đêm. Ngoài ra, tàu Voyager chứa một máy đọc và một chiếc đĩa ghi vàng, rộng 30 cm, được chế tạo để tồn tại được đến hơn 1 tỷ năm. Đĩa ghi chứa hình ảnh, tư liệu chọn lọc về trái đất và văn hóa nhân loại. Các nhà khoa học hy vọng rằng, một ngày nào đó, một nền văn minh ngoài trái đất sẽ nhận được chúng và hiểu được thông điệp của con người. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.